Có khó để tìm được tình yêu đích thực trong ngành giải trí không? Đàm Tùng Vận tiết lộ sự khó xử khi chọn bạn đời. Gây tranh cãi nảy lửa. Nữ diễn viên Đàm Tùng Vận gần đây đã tham gia chương trình tạp kỹ Mao Tuyết Vương, và lần đầu tiên tiết lộ quan điểm của mình về tiêu chí lựa chọn bạn đời. Cô cho biết người yêu lý tưởng của cô là Tôn Ngộ Không và đưa ra 5 tiêu chí để lựa chọn bạn đời, bao gồm độ tin cậy, ngoại hình nổi bật và sự ổn định về mặt cảm xúc. Điều ngạc nhiên là sau khi so sánh từng cái một, cư dân mạng phát hiện nam chính của Y Hồng Nguyệt Chi Nguyệt Lạc Vân Hy gần như đáp ứng hoàn hảo những điều kiện này. Đàm Tùng Vận trước đây từng tiết lộ rằng cô đã kết hôn và ly hôn một cách bí mật, và bạn đời của cô là người tài trợ cho mỗi bộ phim của cô. Nhưng sau đó cô đã đăng một tuyên bố làm rõ rằng cô hiện đang độc thân, điều này đã làm dấy lên một loạt suy đoán. Gần đây trong chương trình truyền hình, đầu tiên cô tiết lộ rằng mình đã nhiều lần từ chối tham gia Chị Em Tạo Sóng 4, sau đó nói về yêu cầu của mình khi chọn bạn đời, hy vọng đối phương sẽ đáng tin cậy. Đàm Tùng Vận nói rằng bây giờ mọi người đều rất bận rộn, nếu sau khi bạn gửi tin nhắn cho cô ấy, đối phương không trả lời trong một thời gian, bạn phải nhớ trả lời và nói cho cô ấy biết bạn đang bận việc gì khi cô ấy rảnh, đồng thời hy vọng đối phương có thể nhớ những gì cô ấy đã nói. Sau đó, Đàm Tùng Vận nhắc đến việc Tôn Ngộ Không chính là mẫu bạn trai hoàn hảo trong lòng cô, điều này khiến người dẫn chương trình Lý Tuyết Cần vô cùng ngạc nhiên. Sau khi cô giải thích lý do, mọi người đột nhiên nhận ra Tôn Ngộ Không chính là người mà Đàm Tùng Vận mong muốn ở một người bạn đời. Đàm Tùng Vận nói rằng Tôn Ngộ Không luôn có thể bảo vệ chủ nhân của mình, mang lại cho mọi người cảm giác an toàn, điều này cho thấy anh có đủ năng lực để tự ông nữ quốc, khi đường tăng khó có thể cưỡng lại sự cám dỗ. Tôn Ngộ Không vẫn giữ được bình tĩnh, không hề bị sắc đẹp cám dỗ. Đặc biệt là Tôn Ngộ Không đã bị áp chế dưới Ngũ Chỉ Sơn nhiều năm như vậy, nhưng sau khi ra ngoài, hắn vẫn không mất đi lý trí. Không vì tức giận mà gây chuyện, tình cảm rất ổn định, tính cách cũng rất thành thục. Đàm Tùng Vận tiếp tục, và anh ấy, Tôn Ngộ Không, rất đẹp trai. Người dẫn chương trình Mao Bố Y cười và hỏi. Anh ấy là một con khỉ thì có thể làm được điều đó không? Đàm Tùng Vận suy nghĩ một lúc, cười và nói, bạn hỏi nhiều quá. Sau đó, Đàm Tùng Vận cảm khái nói, trong giới giải trí, tìm được một người bạn đời thích hợp thật sự rất khó khăn, mặc dù có vẻ như đã gặp rất nhiều người, nhưng sau khi công việc kết thúc, họ sẽ chia tay, có người có thể sẽ không bao giờ gặp lại. So sánh từng điều kiện chọn bạn đời của cô, họ phát hiện ra rằng người duy nhất đáp ứng được yêu cầu và đúng độ tuổi chính là Lạc Vân Hy. Năm 2015, Lạc Vân Hy và Đàm Tùng Vận cùng hợp tác trong bộ phim Trường gặp gỡ em vào thời khắc tươi đẹp nhất. Khi đó, cả hai đều chưa nổi tiếng nhưng nhờ sự hợp tác trong bộ phim này mà họ đã trở thành đôi bạn tốt. Đàm Tùng Vận còn tiết lộ rằng, hàng năm vào đúng ngày sinh nhật của cô, người đàn ông này đều chuyển tiền cho cô dưới dạng bao lì xì mừng sinh nhật. Lạc Vân Hy và Đàm Tùng Vận đều là người tứ xuyên, nam lớn hơn nữ 1 tuổi, đều thích đồ cay, đồ nhiều tinh bột. Nhưng không thích rau mùi, cũng không thích tạo áp lực quá lớn cho bản thân. Ngoài ra, Lạc Vân Hy rất ổn định về mặt cảm xúc, ngay cả khi chơi game cũng sẽ không chửi người khác. Trí tuệ cảm xúc của anh rất cao, bạn đời của Đàm Tùng Vận. Trước đó, có tin đồn Đàm Tùng Vận đã bí mật kết hôn và ly hôn với chồng là Hua Han, giám đốc tập đoàn Wanda của Trung Quốc. Đặc biệt, các tác phẩm trước đó của cô, bao gồm Nhân danh gia tộc, Rệ Thanh Kiếm và Gấm, Rệ Đi Theo Gió, Rệ Thời Đại Mới của Chúng Ta, Rệ 10 năm của Chúng Ta, Phố May An Thân Yêu và các bộ phim truyền hình khác, đều được đầu tư bởi Huê Phim and Telecino, đơn vị có mối quan hệ mật thiết với tập đoàn Wanda. Tuy nhiên, studio của Đàm Tùng Vận đã ngay lập tức đưa ra tuyên bố làm rõ, cô ta hiện tại vẫn chưa kết hôn và độc thân, xin đừng lan truyền tin đồn. Mặc dù vậy, từ hiện tại trong bài viết vẫn gây ra vô số đồn đoán từ thế giới bên ngoài. Sôi sục trong nhiệt độ cơ thể 36,5 độ, Đàm Tùng Vận dạy chúng ta cách chiến đấu với thời gian một cách. Tôi tình cờ nhìn thấy ảnh so sánh của Đàm Tùng Vận 10 năm trước và bây giờ,
Trong lòng đột nhiên chấn động, cô ấy vẫn giữ nguyên đôi mắt trong veo trong suốt trong ống kính. Giống như thời gian đã lặng lẽ thỏa hiệp với cô ấy. Cô gái này, được người hâm mộ trìu mến gọi lại không tuổi trong mùa tốt nghiệp, đã trải qua 15 năm mài dũa sự nghiệp. Trí tuệ cuộc sống mà cô đã chắt lọc xứng đáng với bộ sưu tập của chúng tôi hơn bất kỳ bí quyết nào về sự trường tồn. Khi ngành giải trí bị cuốn vào nỗi lo về sự nữ tính, Đàm Tùng Vận dễ dàng giải quyết tình thế tiến thoái lưỡng nan về tuổi tác trong một cuộc phỏng vấn. Ngày mỗi nếp nhăn mà thời gian mang lại cho tôi đều được đánh số. Chúng là huy chương sau cuộc đấu tranh của tôi với thế giới. Trong một bữa tiệc sinh nhật của một đoàn làm phim nào đó, cô chỉ vào 32 ngọn nến trên bánh và nói với một nụ cười. Mỗi ngọn nến đều đủ sáng để soi sáng cho sự khôn ngoan khi coi những hàng năm là thước đo của cuộc sống đã cho phép cô vào vai một học sinh trung học trong In the Name of Family mà không có bất kỳ cảm giác bất tuân nào. Và trong Flycome Direct, cô có thể dễ dàng chuyển sang hình ảnh của một nhân viên ưu tú nơi công sở. Tôi vẫn nhớ một lần cô ấy có động thái tuyệt vời trên thảm đỏ, khi các phóng viên hỏi cô ấy về bí quyết làm đẹp, cô ấy chỉ vào trái tim mình và nói, vì ở đây có một đứa trẻ luôn tò mò. Có lẽ chính sự ngây thơ như trẻ thơ này đã cho phép cô ấy thở dài sự nhỏ bé của chính mình khi đối diện với bầu trời đầy sao. Nhưng dám mạnh dạn tuyên bố tôi muốn trở thành người không thể thay thế khi cô ấy cúi đầu. Người khác luôn nói rằng những vai diễn hay nhất luôn ở trạm dừng tiếp theo. Nhưng tôi lại muốn biến mọi trạm dừng thành thiên đường. Khi quay thanh kiếm và gấm, để thể hiện chính xác cảm giác nhiều tầng lớp trong cuộc phản viết tiểu sử của nhân vật trong kịch bản và thậm chí còn thiết kế nhịp thở độc đáo cho nhân vật. Trong Từ Đường có cảnh khóc lóc, cô nhất quyết không nhỏ thuốc nhỏ mắt. Khóc đến mức kính áp tròng bị vỡ. Sự nghiêm túc gần như ám ảnh này chính xác là phương châm sống của cô. Tôi thà leo trèo vụng về còn hơn là một con rối mỏng manh. Có lần sau khi quay xong một cảnh, đoàn làm phim thấy cô vẫn đang xem lại diễn xuất của mình trước màn hình, những dấu đỏ dày đặc trên sổ tay trông giống như một bản đồ chiến đấu. Cô chớp mắt và trả lời, tôi sợ sẽ làm thất vọng những người đã viết về tuổi trẻ của tôi. Câu nói này ngay lập tức khiến mọi người hiểu tại sao người hâm mộ của cô tự gọi mình là Quả Thông, họ muốn trân trọng ánh sáng của cô. Đồng thời cũng háo hức trở thành chất dinh dưỡng cho hành trình tiến về phía trước của cô. Thực tế, điều ít ai biết là cô gái luôn mỉm cười này cũng có một nhật ký những khoảnh khắc đẹp. Quá trình quay theo Best of US, cô đã viết ở trang cuối, cảnh cảnh, cảm ơn anh đã khiến em tin rằng mọi suy nghĩ đều sẽ luôn được giải đáp. Sau đó, sau khi trải qua khoảnh khắc đau khổ trong cuộc đời, cô đã viết dưới bầu trời đầy sao, trên bầu trời có thêm một vì sao sẽ luôn dõi theo em. Và trên trái đất này còn có một sứ mệnh nữa là phải hạnh phúc. Sự hiểu biết sâu sắc và trí tuệ của bà cũng được bộc lộ trọn vẹn trong A Longing for Life. Cô từng nói một câu vàng. Nước mắt rơi khi bay ngược gió sẽ hóa thành giọt sương trên đôi cánh. Trong quá trình ghi hình, cô cũng dạy Trương Tử Phong cách làm vòng hoa bằng hoa dại và thì thầm, nhìn kìa. Cánh hoa vỡ cũng có thể tạo thành một vòng tròn hoàn hảo. Vào lúc này, ba chữ sức mạnh dịu dàng tràn ngập màn hình trong loạt đạn, hóa ra chữa lành thực sự không bao giờ cần động lực mạnh dịu dàng đó. Trong một buổi họp fan, một cô gái sinh năm 2000 đã nghẹn ngào nói rằng, anh là lý do khiến em không dám cãi nhau với mẹ em. Đàm Tùng Vận mỉm cười lắc đầu. Anh là hệ thống chống nghiện của em, giúp em luôn trong sáng. Sự quan tâm và thấu hiểu lẫn nhau này cũng được thể hiện trên bức tường quà tặng trong studio của cô, những chú hạt giấy phai màu. Những câu văn viết tay từ truyện Chân Hoàng, thậm chí cả bản sao giấy báo trúng tuyển vào kỳ thi tuyển sinh sau đại học của người hâm mộ. Điều đặc biệt nhất là hộp lưu trữ thời gian, chứa đầy hình ảnh hàng ghế khán giả trong mọi sự kiện từ năm 2009 đến nay. Có lẽ, như cô đã nói khi bộ phim Homemade Uni hoàn thành, yêu là gặp được một tâm hồn đồng điệu, chứ không phải là tạc nên một bản sao hoàn hảo. Khi những nữ diễn viên cùng độ tuổi bận rộn định hình hình ảnh người phụ nữ rằng mình cần được cần đến, khi những người khác dùng sự thờ ơ để tạo khoảng cách, cô lại dùng Weibo như một cái hốc cây.
Và những câu trả lời của cô trước sự lo lắng của người hâm mộ về kỳ thi tuyển sinh sau đại học thậm chí còn dài hơn cả bản sao của hãng phim. Tôi vừa xem lại cuộc phỏng vấn của cô ấy vào năm 2017 và câu nói, tôi muốn trở thành một diễn viên ấm áp, giờ đây có vẻ rất đúng. Trong thời đại thích tạo ra thần linh và vui mừng hủy diệt thần linh này, Đàm Tùng Vận chọn cách duy trì nhiệt độ không đổi là 36 năm, cô từ chối sự cường điệu sôi sục. Tránh xa những thói quen lạnh lùng và âm thầm vun đắp sự nghiệp này với mức độ chân thành vừa phải. Sau khi hoàn thành một cảnh quay vào một đêm nọ, cô cuốn mình trong chiếc áo khoác lông vũ và nhìn mình trên màn hình. Cô đột nhiên nói với đạo diễn, sức mạnh của cú xoay người vừa rồi của tôi khác biệt 0,5 giây về mặt cảm xúc, khiến mọi người nhớ đến bức thư pháp treo trong phòng làm việc của cô, nhìn thế giới ở phía xa. Có lẽ, đây chính là bí quyết cuối cùng của cô để chống lại thời gian. Không cần phải đóng băng tuổi tác, miễn là cô luôn biết cách già đi một cách sống động hơn ngày hôm qua.